Hello everyone, today we want to show you a video. This video is going to be about a graphic article that you may have read on newspaper recently. It was an issue that United Nations, Russia, America, EU and many countries in the world have been discussing and finally found a solution for this. Do you guys agree? Okay, it's about chemical attack in Syria. The video is not only about Syria incident, but also great history since chemical weapons first used in World War I. And video now begins. The August sarin gas attack near Damascus killed an estimated 1,400 men, women, and children. It drew global attention back to the century-long struggle to stop the scourge of chemical weapons. In World War I, both Germany and the Allied nations widely used poison gas. Chlorine, phosgene, and mustard gas resulted in hundreds of thousands of casualties. Out of that devastation came the Geneva Protocol, which forbade the use of chemical and biological weapons in armed conflict. But that didn't stop fascist Italy from using mustard gas against the Ethiopians, nor did it stop the Japanese Imperial Army, which used the gas against the Chinese in the 1930s. During World War II, Western countries did not use chemical weapons in battle, but continued to build their stockpiles and supplied troops with gas masks in the event of an attack. Hitler, who himself was gassed during World War I, refused to order its use against combatants, but he allowed the Nazis to use Zyklon B, a cyanide-based pesticide, to execute Jews, Roma, and prisoners of war. In the 1960s, President Gamal Abdel Nasser of Egypt ordered the use of chemical weapons in Yemen. During the Cold War, both the US and the Soviet Union amassed massive stockpiles of chemical weapons, which they're still destroying. In the 1980s, Saddam Hussein's forces used chemical weapons on a large scale during the Iran-Iraq War. They were used again around Halabja, a Kurdish village in northern Iraq. Thousands died. That led to the Chemical Weapons Convention of 1993, which outlaws their use, stockpiling, production, and transfer. Yet North Korea, Egypt, Angola, and South Sudan have not signed it. Myanmar and Israel did sign, but have not ratified the treaty. After international pressure and threat of a US military strike, Syria will formally join the convention in October. But even if disarmament becomes a reality, the use of chemical weapons could happen again there or elsewhere. A 1995 sarin gas attack in a Tokyo subway was carried out by a cult subject to no treaty. In the future, it may be non-state actors that pose the greatest threat. Xin chào các bạn, hôm nay nhóm tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một video ngắn về Lucerne, một thành phố quyến rũ nằm trong trung tâm của đất nước Thụy Sĩ. Đúng như tên gọi của nó, khi đặt chân đến đây, các bạn sẽ bị lôi cuốn bởi những mặt hồ xinh đẹp, bởi dải Alper trắng xóa, những bảo tàng cổ kính và còn nhiều hơn thế nữa. Video này cũng chứa đựng rất nhiều thông tin bổ ích dành cho những người thích du lịch. Tôi đảm bảo nó sẽ rất tuyệt vời. Và bây giờ chúng ta hãy dành thời gian cho Lucerne. Lucerne là thành phố nằm ở miền Trung Thụy Sĩ và được thường ví von là Thụy Sĩ thu nhỏ vì ở đây có những hồ nước, có đỉnh Alper phủ tuyết trắng và những kiến trúc cổ cùng các viện bảo tàng, niềm tự hào của dân Thụy Sĩ. Đến với Lucerne, bạn sẽ thấy ngay một trung tâm văn hóa hiện đại bậc nhất Thụy Sĩ đang hiện diện trước mắt. Lucerne vốn là một làng chài cổ bên hồ, dần dần phát triển và trở thành một địa điểm du lịch được yêu thích. Thành phố nhỏ nhắn đáng yêu này vẫn còn giữ được những truyền thống văn hóa cổ xưa.
là một trong những cửa ngõ của vùng trung tâm Thụy Sĩ. Lucerne được bao phủ bởi bức tranh lãng mạn hiếm có, sẽ làm say đắm bất kỳ du khách khó tính nào khi đặt chân tới đây. Điểm đến đặc sắc nhất ở thành phố Lucerne là cây cầu Chapel, cây cầu gỗ cổ nhất ở châu Âu, bắc qua sông Reuss và là biểu tượng độc đáo của thành phố. Cây cầu được xây lại sau trận hỏa hoạn năm 1993 theo cấu trúc mái hình bát giác thành mái hiện đại. Đi bên trong cây cầu, du khách sẽ có dịp chiêm ngưỡng toàn bộ các bức tranh tái hiện lại lịch sử hiện thực và thần thoại của Lucerne, cùng với hồ Lucerne tạo nên một bức tranh thủy mặc vô cùng đặc sắc, đặc biệt là dưới ánh hoàng hôn. Cầu Chapel nổi tiếng không những vì tuổi đời mà còn bởi những kiệt tác nghệ thuật mô tả lịch sử Lucerne của các họa sĩ nổi tiếng như Henrik Workman. Bên cạnh cầu là tháp Washington, 8 cạnh, từng được sử dụng làm nơi giam giữ tù binh thời Trung Cổ. Bên trong thành phố là các quảng trường cổ, những ngôi nhà vẽ tranh trên tường, nhà thờ, những con phố cổ kính với các con đường được lát đá và ánh nắng chiều lung linh huyền ảo. Soi bóng dưới mặt hồ trong xanh là một khung cảnh tuyệt đẹp, tạo nên một không gian pha trộn giữa quá khứ và hiện tại, ghi dấu ấn trong tâm trí mỗi du khách đến đây. Dưới chân cầu, đàn thiên nga trắng muốt vẫn kiêu hãnh khoe vẻ đẹp đài cát. Trên những phố dài cổ kính trầm mặc, những ngôi nhà kiến trúc cổ kính soi bóng xuống mặt hồ, những vỉa hè lát đá đã trăm năm tuổi khiến cho Lucerne gợi buồn nhưng vẫn đẹp huyền ảo. Với những món quà lưu niệm tinh xảo, các hiệu đồng hồ danh tiếng, những chuyến dã ngoại leo núi đến Rigi hay Pilatus hay Stensterhorn, Lucerne nói riêng và Thụy Sĩ nói chung đã trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn nhất châu Âu.